so amazing and you're listening. Cảm ơn quý vị bởi vì quý vị đã là những người lắng nghe rất là tuyệt vời. You need to know I'm very blessed. Quý vị cần phải biết một điều đó là gì? Tôi rất là được phước. And I do love you very much. Và tôi rất là yêu mến quý vị. I have not this time being able to move prophetically very much. I have not been able to move prophetically very much. Prophesy. Và tới lúc này thì tôi chưa có nói tiên tri nhiều. Because we have been teaching. Bởi vì chúng ta đang dạy dỗ. But I do want to speak to my brother here. Nhưng mà tôi vẫn muốn nói cho cái người anh em của tôi ở đây. I believe the Lord is saying you have been a man who has said the joy of the Lord is my strength. Và tôi tin là Chúa nói với người anh em là gì? Cái người anh em đã kinh nghiệm được cái mà Chúa nói, cái niềm vui của Chúa chính là cái sức mạnh của tôi. But you will say in days to come, the strength of the Lord is my joy. Và trong những ngày sắp tới đó, thì người anh em sẽ nói rằng niềm vui của Chúa chính là cái niềm vui, là sức mạnh của Chúa chính là cái niềm vui của tôi. Because you will know the strength of God upon you. Bởi vì người anh em biết được sức mạnh của Chúa ở trên mình. Because there is a new assignment coming. Bởi vì với người anh em đó thì sẽ có nhiều người con trai được sinh ra. There is an increased assignment coming to you. Sẽ có nhiều cái sự gia thêm cho cái người anh em. And your joy will make you strong. Và sự vui mừng của người anh em sẽ làm cho người anh em được mạnh mẽ. But as you are strong, you will feel full of joy. Và khi người anh em được mạnh mẽ rồi thì sẽ cảm thấy mình đầy cái sự vui mừng. Because you will know that surely God has done this. Bởi vì người anh em biết rõ lắm là chính Chúa là được làm điều này. I see you going from place to place. Tôi thấy người anh em đi hết chỗ này tới chỗ kia. Leader to leader. Và đến hết người lãnh đạo này tới người lãnh đạo khác. And sowing strength into their lives. Và gieo những cái sức mạnh vào trong đời sống của họ. And those who are discouraged. Và những người bị nản lòng, their heart will come again. Thì bây giờ lòng của họ lại được khích lệ một lần nữa. And they will say, I can run again. Và họ lại nói rằng, bây giờ chúng tôi lại có thể chạy một lần nữa. Because the strength of God is there. Bởi cớ sức mạnh của Đức Chúa Trời. You're a good man. Người anh em là một người tốt lành. Grace and favor of God is on your life. Ân sủng và phước hạnh của Chúa, ân huệ của Chúa ở trên cuộc đời của anh em. Run and do not be weary. Người anh em chạy mà không hề mệt mỏi. You will walk and you will not faint. Người anh em đi mà không có mòn mỏi. Somebody say amen. Chúng ta hãy nói amen. Amen. My brother over here. Người anh em của tôi ở tại đây. I love your spirit. Tôi thích cái tâm thần của mục sư. God is raising you up as a teacher. Chúa đang dạy mục sư lên giống như là một giáo sư. Even to the teachers. Và dạy cho những người dạy khác nữa. A new love for God's word will come into your life. A new love for God's word. Và tình yêu của Chúa ở trên cuộc đời của mục sư, lời của Chúa. It will be like bread for you. Thì nó sẽ giống như là bánh cho mục sư vậy. You will be very hungry. Và mục sư sẽ rất là đói khát. Because you will know you will say I need to understand this more. Và Chúa nói rằng con cần phải hiểu điều này nhiều hơn nữa. And then you will break it for people. Và mục sư sẽ bẻ bánh đó ra cho nhiều người. So that they will understand. Để họ hiểu ra. And they will love God's word. Và họ sẽ yêu mến lời của Đức Chúa Trời. I have made you, says the Lord. Và Chúa nói tính ta sẽ dạy dỗ con. For my people. Vì cớ dân sự của ta. God bless you, sir. Xin Chúa ban phước cho mục sư. Sir, I see you as a general in God's army. Và mục sư tôi thấy mục sư là một người tướng ở trong đạo quân của Chúa. To command God's people. Là những người ra lệnh cho dân sự của Đức Chúa Trời. Order God's people. Và để ra lệnh cho dân sự của Chúa. To bring God's people into line with one another. Và để đem dân sự của Chúa ở trong những hàng lối của trật tự với nhau. God will give you strategies. Chúa sẽ ban cho mục sư những cái chiến lược. For you have been busy with the work. Bởi vì mục sư đã bận bịu với những cái công việc. But you will train others to work. Nhưng mà mục sư sau này sẽ huấn luyện những người khác để mà làm việc. Increase will come. Và sự gia thêm sẽ đến. As you bring God's truth, God's army into order. Khi mà mục sư đem đạo binh của Đức Chúa Trời vào trong cái trật tự. To win the victories. Để mà giành lấy cái chiến thắng. And the assignments that I will give. Và Chúa sẽ ban cho chúng ta cái sự phấn khởi. God bless you, sir. Xin Chúa ban phước cho mục sư. Put your hands together for Jesus. Chúng ta hãy vỗ tay và khen Chúa Giêsu. There was a question at lunchtime. Lúc giờ ăn trưa đó thì có một cái câu hỏi.
about what we were teaching yesterday. Về những gì mà chúng tôi có dạy vào ngày hôm qua. About how to use the tithe to ourselves. Về cái cách để mà chúng ta sử dụng cái phần 10 cho bản thân chúng ta. So let's just review what we were studying. Chúng ta ôn lại một xíu về những gì chúng ta đã học. I need this to come over just a little bit. Let's just go over what we looked at. Chúng ta hãy trở lại một xíu những gì mà chúng ta đã xem. We saw that God wants us to live as a circle inside a square. Chúng ta thấy là Đức Chúa Trời muốn chúng ta sống giống như là cái hình tròn ở trong một cái hình vuông. And then we were studying how that happens. Và chúng ta đã học cái điều đó nó diễn ra như thế nào. We saw how Israel ordered their finance. Và chúng ta thấy cách người Israel và sắp xếp tài chính của họ. When they received an income, the first thing they did was teruma. Khi họ nhận được cái thu nhập thì điều đầu tiên họ làm chính là teruma. First fruits, là bông trái đầu tiên. And we said it was 2.5%. Chúng ta có nói teruma thì nó gồm có 2,5%. And where did it go? What happened to that money? Và cái số tiền này nó đi đâu? Để làm gì? Lifted up, được đưa lên. And the priest. So it was given to the priest. Và được dâng cho thầy tế lễ. That is easy to do. Cái này làm rất là dễ. Then we saw number 2. Rồi thứ hai, the first of the tithes. Phần 10 đầu tiên. Tithe is 10%. Phần 10 tức là 1 phần của 10%. To the storehouse. Được đưa đến nhà kho. The church. Tức là hội thánh. That is easy. Cái này cũng dễ. Then we saw the next one. Rồi sau đó chúng ta xem cái phần tiếp theo. The tithe to us. Đó là phần 10 dành cho chúng ta. And to the poor. Và dành cho người nghèo. 2/3 here. Dành cho chúng ta thì là 2/3 trong cái phần 10 này. 1/3 here. Còn lại 1/3 thì dành cho người nghèo. This one is easy. Cái này thì dễ rồi, dành cho người nghèo 1/3 thì dễ rồi. This one is difficult. Còn cái 2/3 dành cho chúng ta thì khó. What do we do? Chúng ta làm cái gì? That was the question. Đó là cái câu hỏi. Now, when we study the Bible, khi chúng ta nghiên cứu Kinh Thánh, any passage of the Bible, bất cứ phân đoạn nào của Kinh Thánh, this is what good Bible study looks like. Thì một cái phần mà nghiên cứu Kinh Thánh mà tốt đó, thì nó sẽ như thế này. You ask 3 questions. Quý vị sẽ đặt 3 câu hỏi. Them, họ, us, chúng ta, me. và tôi. Good Bible study always follows the same pattern. Một cái phần nghiên cứu Kinh Thánh mà tốt đó, thì sẽ luôn luôn đi theo cùng một cái khuôn mẫu. When we study a passage, khi mà chúng ta nghiên cứu một phân đoạn Kinh Thánh, the first question is them. Thì câu hỏi đầu tiên là họ. Who was this passage first written to? Phân đoạn này lúc đầu tiên là được viết dành cho người nào? Who were they? Họ là ai? What was happening in their life? Điều gì xảy ra ở trong đời sống của họ? Why did the Lord say that to them? Tại sao Chúa nói điều đó với họ? These are the questions we must ask. Đây là những câu hỏi chúng ta phải đặt ra. Because when the person wrote that part of the Bible, bởi vì người mà viết ra cái khúc của cái phân đoạn đó, they weren't thinking about 2017. Chắc chắn họ sẽ không có nghĩ về cái thời điểm 2017. And they weren't thinking about us in Vietnam. Và họ không có nghĩ về chúng ta là những con người ở tại Việt Nam đâu. They were writing to different people. Họ viết cho những con người khác, different part of the world. Đúng không? Họ ở cái phần khác của thế giới, in a different generation. Ở trong một cái thế hệ khác. So we must try to understand them. Cho nên chúng ta phải cố gắng để mà hiểu họ. Otherwise we will misinterpret the passage. Còn không thì chúng ta sẽ giải nghĩa sai cái phân đoạn đó. After we have done that, we can ask the second question, us. Sau khi chúng ta làm phần đó rồi, thì chúng ta có thể hỏi câu hỏi thứ hai là chúng ta. We need to be honest with the Bible. Chúng ta cần phải trung thực với Kinh Thánh. Most of it wasn't written to an individual. Phần lớn Kinh Thánh là không có viết cho từng cái cá nhân. It was written to a group. Mà được viết cho nhóm. So the second way we interpret the Bible is to a group, not to ourselves. Cho nên cái thứ hai thì chúng ta giải nghĩa Kinh Thánh, đó là giải nghĩa cho một nhóm chứ không phải là cho bản thân chúng ta. Hallelujah. Hallelujah. So we are studying God's word. Chúng ta đang học lời của Đức Chúa Trời. First question is there.
Câu hỏi đầu tiên là họ. Who were they? Họ là ai? Second question is us. Câu hỏi thứ hai là chúng ta. The Bible is written to a group. Kinh Thánh được viết trong một nhóm. Then we're allowed to say me. Rồi sau đó là tôi. That is the right way to get good Bible study. Đó là cách tốt để chúng ta có được một cái phần nghiên cứu Kinh Thánh tốt đấy. Can I give you a very quick example? Tôi cho quý vị một ví dụ rất là nhanh. Đúng không ạ? Jesus is in Jerusalem. Chúa Giêsu ở tại Jerusalem. He is hungry. Lúc đó thì Ngài đói bụng. Mark chapter 11. Ở trong sách Mác và số 11. He sees a fig tree. Thì Chúa Giêsu Ngài nhìn thấy một cây vả. He looks at the fig tree and goes over to the fig tree to look for some fruit. Thì Chúa nhìn thấy cây vả, Ngài lại cho cây vả để mà xem nó có trái hay không. And there is none. Nhưng mà không có trái nào cả. So he curses the fig tree. Và thế là Chúa rủa xả cây vả đó. And overnight it dies. Và qua một đêm thì nó chết. So the next day they are walking back into Jerusalem. He and his disciples are walking back into Jerusalem again. Và ngày hôm sau đó thì các môn đồ của Chúa Giêsu họ lại trở về thành Jerusalem, đi ngang qua cái cây đó. The disciples see the fig tree. Thì các môn đồ nhìn thấy cây vả. It has died overnight. Nó chết chỉ sau một đêm. And they are amazed. Và lúc đó họ lấy làm ngạc nhiên. So then they say, Jesus, look at the fig tree. Họ nói, Chúa Giêsu ơi, thầy hãy nhìn cây vả mà xem. It has dried up from the roots. Nó đã khô héo từ gốc rễ rồi. Listen to what Jesus said. Chúng ta hãy nghe những gì mà Chúa Giêsu nói. If you believe, Nếu các ngươi tin, not only will you see this, thì các ngươi không chỉ nhìn thấy điều này mà thôi, but you can say to this mountain, be removed and be thou cast. nhưng mà các ngươi có thể nói với hòn núi này, hãy cất mình lên và quăng đi, thì nó sẽ cất mình lên. If you don't doubt, Nếu các ngươi không nghi ngờ, it will move and fall into the sea. thì nó sẽ di chuyển, đúng không? Nó sẽ rời đi và quăng xuống biển. Famous passage. Famous passage. Đó là một phân đoạn Kinh Thánh rất là nổi tiếng. Probably many of us have preached on that passage. Chắc chắn là nhiều người trong chúng ta đã giảng phân đoạn đó rồi. The faith passage. Đó là, đúng không, sứ điệp nói về đức tin. So we read that passage to our people. Chúng ta đọc cái phân đoạn đó, sứ điệp đó cho dân sự của chúng ta. And then we begin to preach. Rồi sau đó chúng ta bắt đầu giảng. And this is what we do. Và đây là điều chúng ta làm. You have mountains in your life. Quý vị có những hòn núi ở trong cuộc đời của mình. And God wants you to speak to your mountain. Và Chúa muốn quý vị hãy nói với ngọn núi của mình. Maybe you have a mountain of debt. Có thể ngọn núi của quý vị là ngọn núi nợ nần. God wants to speak to your mountain of debt. Chúa muốn quý vị hãy nói với ngọn núi nợ nần của mình để nó quăng mình xuống biển. Maybe you have a mountain which is a relational problem. Có thể là ngọn núi của quý vị đó là cái rắc rối, cái nan đề trong mối quan hệ. Hãy nói với ngọn núi của mình đi. Nó sẽ nhảy xuống biển thôi. Maybe you have a health problem in your life. Có thể quý vị gặp nan đề rắc rối về sức khỏe trong cuộc đời của mình. Hãy nói với ngọn núi của mình đi. It will go in the sea. Nó sẽ nhảy xuống biển thôi. It is good preaching. Đó là một bài giảng rất là hay. But that's not what Jesus was talking about. Nhưng mà đó không phải là điều mà Chúa Giêsu nói. Why do we preach like that? Tại sao chúng ta lại giảng như thế? Because we look at the passage. Bởi vì chúng ta nhìn vào cái phân đoạn And we go straight to me. và chúng ta đi thẳng liền tới cái chỗ tôi. My mountain. Núi của tôi. My problem. Nan đề của tôi. But Jesus wasn't talking about our mountain. Nhưng mà Chúa Giêsu không có nói về cái nan đề của chúng ta. Now, it is Núi của chúng ta. doing that is good application. Chúng ta giảng như thế đó thì đó là cái phần ứng dụng rất là tốt. It is terrible interpretation. Nhưng mà giải nghĩa như vậy đó thì đó là cái sự giải nghĩa kinh khủng. Because that's not what the passage is about. Nhưng mà bởi vì đó không phải là cái điều mà phân đoạn đó nói. When Jesus said that, he wasn't thinking about your problems. I'm sorry. Khi mà Chúa Giêsu nói điều đó, Ngài không có suy nghĩ đến cái nan đề của quý vị đâu. Tôi xin lỗi thật lòng đó. But unless we ask this question, we will never understand that. Nhưng nếu chúng ta không có đặt cái câu hỏi này thì chúng ta sẽ không bao giờ hiểu điều đó. And I don't have time to teach that passage very well. Tôi không có thời gian để mà dạy kỹ cho quý vị phân đoạn đó. But can I give you some secrets? Nhưng mà tôi cho quý vị một số cái bí mật nha. Can I tell you some secrets? Được không quý vị? Nói cho quý vị vén mặt bí mật cho quý vị được không? He curses the fig tree. Chúa Giêsu rủa cái cây vả. In the Bible, what is the fig tree a picture of? Ở trong Kinh Thánh đó, thì cây vả nó là hình ảnh của cái gì? It's very good. Say it loud, Pastor Esther.
The fig tree is a picture of Israel. Cây vả là hình ảnh của Israel. For 3 years, Jesus comes looking for fruit in Israel. Trong 3 năm Chúa Giêsu đi lại để mà tìm bông trái giữa bọn Israel. He can't find any fruit. Nhưng mà Chúa Giêsu không có tìm thấy một cái bông trái nào hết. So he curses her. Cho nên Chúa Giêsu rủa cái cây vả. He says, henceforth, nobody will eat fruit from you. Và Chúa Giêsu nói từ nay trở đi không có người nào ăn trái của ngươi nữa. Whoa, that is serious. Đó, điều đó thật là nghiêm trọng. He's talking about Israel. Chúa Giêsu đang nói về Israel. Then he says this. Rồi sau đó Chúa nói điều này. If you think that can happen, nếu các ngươi nghĩ điều đó có thể xảy ra, you can speak to this mountain and it will get up and move into the sea. thì các ngươi có thể nói với ngọn núi này, nó sẽ rời đi và quăng mình xuống biển. Do you hear what he says? Quý vị có nghe không? This mountain. Chúa Giêsu nói ngọn núi này. So we are studying them. Chúng ta đang học về họ. Them first. Về What họ. is them? Đúng không? Là họ trước tiên. Where is he? Where is Jesus when he says this? Chúa Giêsu ở chỗ nào khi mà Ngài nói cái điều này? He is in Jerusalem. Chúa Giêsu ở tại Jerusalem. In Jerusalem, there's quite a lot of mountains. Ở tại Jerusalem đó thì có nhiều cái ngọn núi. So which one was he talking to? Vậy thì Chúa Giêsu đang nói ngọn núi nào đấy? See, if we go to me, we will never ask that question. Nếu mà chúng ta đi đến cái chỗ tôi thì chúng ta sẽ không bao giờ đặt cái câu hỏi đó. Which mountain? Ngọn núi nào đấy? Because he's in Jerusalem. Bởi vì Ngài đang ở Jerusalem. There's lots of mountains. Ở đó có nhiều núi lắm. So maybe it was Mount Zion. Có thể là Chúa Giêsu đang nói về núi Sion. Maybe he was talking about Mount Zion. Có thể Ngài đang nói